Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, Hứa Thanh đã có cuộc chạm trán không mấy vui vẻ với đệ tử Đệ Nhất Phong, tính cách thích thể hiện và hay tấu hài của Ngô Kiến Vu, nếu chẳng phải người khác thì đã đành. Đằng này, gã ta lại đụng ngay vào một Hứa Thanh vốn nổi tiếng có thù tất báo. Đã thế, Ngô Kiến Vu còn vô tình chạm vào ngay vảy ngược của hắn. Sinh tồn của con hải thú trúc cơ này bắt buộc phải được luyện hóa khi còn sống. Hành vi nẫng tay trên trắng trợn của đối phương đã hoàn toàn vượt qua giới hạn chịu đựng của Hứa Thanh. Chính vì thế, không một lời thừa thãi, Hứa Thanh tung một quyền mang theo sức mạnh của mỉ ảnh, oanh kích thẳng vào thanh đồng đại kiếm của đối phương. Thanh kiếm lập tức vỡ nát ngay tại chỗ. Quyền thế không giảm nện mạnh vào lồng ngực Ngô Kiến Vu, khiến thanh niên này văng ngược ra sau, phun ra một ngụm tinh huyết. Không để đối thủ kịp thở, Hứa Thanh lập tức tế ra Thái Thương Đao, tàn nhẫn chém tới. Đối diện liên hoàn kích của Hứa Thanh, Ngô Kiến Vu thối lui điên cuồng, miệng lại trào ra một tiết canh lớn. Mặc dù bị thương là thế, nhưng thương thế này lại triệt để kích thích ý chí chiến đấu ngoan cường vốn có của tu sĩ Đệ Nhất Phong. Với tư cách là cửu điện hạ, Ngô Kiến Vu lập tức triệu hồi 30 thanh đại kiếm hộ thân phía sau lưng, tạo thành kiếm trận. Lúc này đây, toàn thân thiếu niên này như hòa vào trạng thái huyền diệu. Phía đối diện, Hứa Thanh cũng đốt cháy sát hỏa bên trong pháp khiếu, biến bản thân thành một hỏa nhân rực cháy. Cả hai lao vào nhau giữa không trung, sát phạt điên cuồng đến mức trời đất tối tăm, sóng dữ dưới chân gầm rú dữ dội. Hứa Thanh vận dụng hóa hải kinh ngưng tụ thành một bàn tay khổng lồ chụp xuống. Ngô Kiến Vu liền ấn mạnh vào ấn ký Thái Dương giữa hai lông mày, khiến bàn tay khổng lồ kia lập tức sụp đổ. Hứa Thanh nhíu mày, không chút do dự, trực tiếp dùng đầu húc thẳng vào trán đối thủ. Những mảnh vỡ kiếm vốn đang lơ lửng dưới nước biển cũng theo ý niệm của Ngô Kiến Vu bắn ngược trở lại, đâm vào người Hứa Thanh, bước cả hai đồng loạt lùi lại giãn khoảng cách. Thế nhưng Ngô Kiến Vu vẫn cứng đầu không chịu phục, vừa hằn học vừa ngâm thơ đầy vẻ ngạo nghễ, thi thoảng dạo chơi trên bầu trời, cớ sao nhật nguyệt dám tỏa hào quang. Đáp lại câu thơ của hắn là một đòn mang thần tính đầy uy lực phóng ra từ pháp thuyền phía sau Hứa Thanh, kết hợp với huyết nhục của câu anh mới được độ. Nhận ra uy lực hủy diệt của đòn này, gã thanh niên Đệ Nhất Phong tán mắt hoảng hốt, vội vàng ấn lên giữa trán vẽ nhanh một thanh huyết sắc đại kiếm để phòng ngự. Đúng lúc đó, Hứa Thanh lại bộc phát linh hải rộng 50 trượng trong cơ thể, trồng chất uy năng cùng đòn đánh thần tính, trực tiếp đánh cho Ngô Kiến Vu tơi tả, chật vật vô cùng. Đến nước này thì Ngô Kiến Vu cuống cuồng bóp nát một hạt châu pháp bảo để đuổi tẩu, biến mất ngay trước mặt Hứa Thanh. Thế nhưng ngay khoảnh khắc đó, một mảng bóng đen dưới đáy biển đã quấn chặt lấy chân hắn. Cùng lúc đó, chiếc xiên sắt đen ngòm cũng quỷ dị đâm tới từ lúc nào không hay. Trong cơn nguy kịch, hắn đành bóp nát một khối ngọc sản thế mạng do sư phụ ban cho, mặt trắng bệch vì sợ hãi, hết cái vẻ ngầu lòi như khi vừa xuất hiện. Lúc này đây, Ngô Kiến Vu cắm đầu bỏ chạy thục mạng. Thế nhưng Hứa Thanh làm sao dễ dàng buông tha, hắn bám đuổi sát nút phía sau, kẻ nào dám cướp đồ của hắn, kẻ đó đã tự điền tên vào danh sách tử thần. Ngô Kiến Vu vừa hất hải chạy trốn vừa gào thét khóc lóc, nhà ở phương Nam Tinh Quốc Trung, sơn hải người ta vốn đồng hương. Hứa Thanh mặt lạnh như tiền, chẳng thèm bận tâm mà đáp lại bằng một chiêu thiên đao bá đạo giáng xuống. Thế vậy, Ngô Kiến Vu luống cuống ném ra toàn bộ bùa hộ mệnh phòng thân. Gã ta thực sự nghĩ mãi không thông, chẳng phải chỉ là tranh giành một con hải thú trúc cơ thôi sao, có cần phải truy sát đến mức này không? Nghĩ đến đây, thanh niên số nhọ này lại uất ức nghêu ngao, đời này đạo đức vốn suy đồi, bắt nạt người quá đáng. Ta là ai? Đến cả xuất thân ra thế mà Ngô Kiến Vu cũng khai ra sạch sẽ rồi, vậy mà tên sát tinh phía sau vẫn truy đuổi không chịu buông tha suốt 2 ngày 3 đêm. Cùng đường, Ngô Kiến Vu đành phải quăng ra một lượng lớn sinh hồn tích lũy được, hòng cản bước đối phương. Nào ngờ, hành động này vô tình dâng tặng cho Hứa Thanh một món hời lớn. Hắn dùng sát hỏa thôn phệ sạch sẽ số linh hồn này, thuận lợi khai mở thêm vài pháp khiếu. Trong khi đó, Ngô Kiến Vu cũng cay đắng nhận ra bản thân đã trúng kích độc từ lúc nào không hay. May mắn thay, cuối cùng thanh niên này cũng đợi được viện binh cứu mạng. Khi tiến gần đến Nhân Ngư đảo, phía trước xuất hiện 10 bóng người áp đảo, mỗi người đều tỏa ra uy áp kinh người của tu sĩ kết đan kỳ trở lên, trong đó có cả sư tôn của Ngô Kiến Vu. Nhìn thấy chỗ dựa, Ngô Kiến Vu như bắt được cọc trèo, ngửa cổ gào to cầu cứu, thần qua bóng xế lại qua ngày, thương hải tàn diệp nhất tuyến tâm. Trong chớp mắt, áp lực khủng khiếp từ các tu sĩ kết đan phía trước đè nặng lên cơ thể Hứa Thanh, khiến hắn có cảm giác bản thân có thể bị xóa sổ bất cứ lúc nào. Nhưng ngay lúc này, bầu trời phía sau hắn cũng bộc phát một luồng khí thế kinh thiên động địa không kém. Thất gia cùng các vị phong chủ của 6 phong khác đồng loạt giáng lâm. Phong chủ Đệ Nhất Phong quay sang liếc nhìn Ngô Kiến Vu, hắn cứ ngỡ phong chủ sẽ đòi lại công đạo cho mình, ai ngờ thứ nhận lại là một trận mắng mỏ vuốt mặt không kịp. Thất gia bên cạnh cũng thản nhiên cười nói, đây chỉ là chuyện trẻ con đùa nghịch đánh nhau, người lớn không nên xen vào. Phong chủ Đệ Nhất Phong nghiêm giọng nhắc nhở đại kế của tông môn sắp bắt đầu, không thể để bọn chúng làm loạn thêm. Nói xong, ông dùng một tấm kim sắc phù bảo chia làm 2 nửa, lần lượt khắc ấn lên người Hứa Thanh và Ngô Kiến Vu, đây chính là liên mệnh phù.
Lúc này, chủy thủ trong tay Hứa Thanh đã áp sát và suýt chút nữa cứa rách cổ họng Ngô Kiếm Vu, nhưng đồng thời, một cảm giác sinh tử mãnh liệt lội ngược lại tâm trí, khiến hắn buộc phải dừng tay do tác dụng của tấm phù bảo. Thất Gia thấy cảnh này thì liên tục thở dài tiếc nuối, ông tự cảm thán sao mình không nghĩ ra chiêu này sớm hơn để khắc chế tính khí của đồ đệ, thoát nạn trong gang tấc. Ngô Kiếm Vu lại chứng nào tật nấy, nghêu ngao cảm thán, đêm mưa không ngủ nghe tiếng khách, thần tiên trên trời là cha ngươi. Hứa Thanh trầm ngâm suy tính, thuật bảo mạng của Ngô Kiếm Vu quá nhiều, nay lại có thêm liên mệnh phù, trước mắt quả thực không thể lấy mạng hắn. Sau đó, các vị phong chủ tiến sâu vào Nhân Ngư đảo để tiếp tục vây quét Hải Thi tộc. Hứa Thanh cũng không rảnh rỗi mà lùng sục khắp đảo để liệp sát những tên Hải Thi tộc dưới cấp trúc cơ. Về phần Ngô Kiếm Vu, để tự vệ, hắn dứt khoát kề thẳng đao vào cổ, tự uy hiếp chính mình nhằm ép Hứa Thanh. Thanh minh hai nấm mồ chung một nén hương, phân chia chiến lợi phẩm không đều thì đứt ruột đứt gan. Bất đắc dĩ, cả hai đành phải đem chia đều số chiến lợi phẩm có được. Trong đống pháp bảo mà Ngô Kiếm Vu bày ra, Hứa Thanh bị thu hút bởi một món đồ vô cùng tầm thường, cũ kỹ. Đó là một chiếc hộp giống hệt chiếc y từng đoạt được từ Mã Tứ và Nhân Ngư Thái tử, không sai một ly. Hứa Thanh chỉ lấy duy nhất chiếc hộp đó và nhường lại toàn bộ số pháp bảo khác cho Ngô Kiếm Vu. Biết rõ lai lịch món đồ, Ngô Kiếm Vu giải thích đây chính là hộp nguyện vọng của các tu sĩ kỷ nguyên trước để lại. Bên trong chứa đựng thứ gì hoàn toàn phụ thuộc vào vận may, có thể mở ra một phế vật vô dụng, nhưng cũng có thể là một món trí bảo vô giá, chỉ cần dùng pháp lực của bản thân uẩn dưỡng một thời gian là có thể mở ra được. Hứa Thanh vẫn giữ nguyên quyết định, hắn chỉ cần chiếc hộp nguyệt vọng này. Sau khi chia chắc xong, hắn tiếp tục dấn thân vào cuộc săn lùng các tu sĩ Hải Thi tộc, gặt hái thêm mạng của không ít cao thủ trúc cơ kỳ. Bằng việc thiêu đốt linh hồn của những kẻ này, kết hợp với số lượng lớn linh hồn mà Ngô Kiếm Vu tặng trước đó, Hứa Thanh đã thành công khai phá thêm 20 pháp khiếu nữa, thực lực bỗng chốc tăng vọt. Đến đây thì cũng hết tập 25 Quang Âm Chi Ngoại. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.